Hãy thử tưởng tượng một kịch bản rất đơn giản. Một buổi sáng nào đó, Greenland tuyên bố chúng tôi độc lập hoàn toàn, không còn là lãnh thổ tự trị, không còn dựa vào Đan Mạch. Và từ hôm đó trở đi, Greenland là một quốc gia đúng nghĩa, có chủ quyền hoàn toàn, tự chịu trách nhiệm cho mọi thứ. Nhưng vì sao Greenland không dám độc lập và cũng không cần phải độc lập? Và vì sao kinh tế còn kém cả một tỉnh của Việt Nam? Ngày nay, Greenland vẫn thuộc Đan Mạch. Họ có chính quyền địa phương, có quốc hội, có ngôn ngữ riêng. Nhưng phần xương sống của một nhà nước thì không tự làm toàn bộ. Mỗi năm Đan Mạch chuyển thẳng cho Greenland khoảng 600 cho đến 700 triệu đô la Mỹ. Đây là tiền trợ cấp ngân sách. Khoản tiền này không phải là đầu tư gì, cũng không phải là vay nợ, mà là tiền để nuôi những hoạt động tại Greenland. Tiền đó dùng để trả lương cho bộ máy chính quyền, vận hành bệnh viện, trường học, trợ giá điện nước, thực phẩm, giao thông. Nhờ vậy, người dân Greenland có mức sống rất cao so với mặt bằng thế giới. GDP bình quân đầu người nhìn trên giấy thì cực kỳ đẹp. Nhưng điểm mấu chốt là phần lớn mức sống đó không đến từ năng lực sản xuất của Greenland, không đến từ của cải vật chất mà người Greenland tạo ra, mà đến từ túi tiền của Đan Mạch. Lúc này, hãy nhìn vào quy mô thực sự của nền kinh tế Greenland. Toàn bộ nếu mà tách ra thành một quốc gia thì GDP của họ chỉ vào khoảng 3 đến 4 tỷ đô la Mỹ. Con số nghe có vẻ không nhỏ, nhưng thực tế nó còn bé hơn GDP của nhiều tỉnh trung bình của Việt Nam. Hay là so với nước Lào chẳng hạn. Lào có GDP khoảng 15 cho đến 18 tỷ đô la Mỹ, tức là cao gấp 4 đến 5 lần Greenland. Ngay cả khi nước Lào nghèo gặp khó khăn về nợ và ngoại tệ, thì quy mô kinh tế của họ vẫn lớn hơn Greenland rất nhiều. Nói cách khác, nếu đặt Greenland và Lào lên bàn cân, thì Greenland là một nền kinh tế siêu nhỏ. Tất nhiên ở đây, Lào chỉ là một phép so sánh cho chúng ta dễ hình dung mà thôi. GDP tức là quy mô của nền kinh tế là vậy, còn mức sống thì khác. Lúc này chúng ta phải nói đến thu nhập bình quân đầu người. Theo những số liệu thì thu nhập bình quân đầu người của Greenland cao hơn nhiều nền kinh tế phát triển ở châu Âu và vượt xa so với các nước đang phát triển ở Đông Nam Á. Con số rơi vào khoảng trên dưới 60.000 đô la Mỹ một người một năm, cao hơn rất nhiều so với bình quân ở Việt Nam, chưa đầy 5.000 đô la Mỹ hay nhiều nước đang phát triển. Tuy nhiên, nếu Greenland độc lập hoàn toàn và mất trợ cấp từ Đan Mạch thì con số có thể sụt giảm đáng kể. Và đó là một trong những lý do vì sao nền kinh tế độc lập của Greenland được dự đoán sẽ còn nhỏ và yếu hơn trong bức tranh toàn cầu, ngay cả khi so sánh với Lào, nếu nói về tổng thể GDP thực tế chứ không chỉ về thu nhập bình quân đầu người. Thế nên, nhìn cuộc sống có vẻ thịnh vượng, con số trên giấy tờ có thể cao, nhưng Greenland không nhất thiết phải độc lập. Tại sao họ không nhất thiết phải độc lập nhỉ? Tưởng rằng chỗ nào cũng thích độc lập cơ chứ. Bởi Greenland không phải là vùng đất bị bóc lột, cũng không phải là một lãnh thổ bị kìm kẹp. Ngược lại, họ đang ở một trạng thái mà rất nhiều nơi trên thế giới mơ ước, tự quyết gần như mọi thứ quan trọng nhất trong đời sống. Tức là về mặt bình thường thì gần như là độc lập rồi. Greenland hiện nay là một vùng lãnh thổ tự trị với mức độ cao của Đan Mạch. Họ có quốc hội riêng, có chính phủ riêng, có ngôn ngữ riêng, có bản sắc riêng và kiểm soát phần lớn các vấn đề nội bộ như là giáo dục, y tế, phúc lợi xã hội, thuế địa phương và tài nguyên thiên nhiên. Với người dân Greenland, những quyết định ảnh hưởng trực tiếp tới đời sống hàng ngày đều do chính họ quyết định. Ở góc nhìn này, Greenland đã độc lập ở mức rất cao rồi. Điều Greenland chưa nắm giữ là những phần vừa đắt đỏ vừa rủi ro nhất của một quốc gia hiện đại và có lẽ họ cũng không cần nắm giữ. Đó là quốc phòng, đối ngoại và tiền tệ. Nhưng chính cái việc không nắm giữ này hình như lại là một lợi thế của Greenland. Bởi những lĩnh vực này không tạo ra của cải mà chủ yếu là tiêu tốn tiền, tiêu tốn ngân sách. Khi còn thuộc Đan Mạch, Greenland được hưởng an ninh, được hưởng ngoại giao, được hưởng sự bảo trợ quốc tế mà không phải tự mình làm những phần này. Đây chính là điểm mấu chốt khiến câu chuyện độc lập của Greenland hoàn toàn khác với nhiều phong trào ly khai khác ở trên thế giới. Yếu tố kế tiếp và cũng là yếu tố thực tế nhất là miếng cơm manh áo chính là tiền. Như đã nói, mỗi năm ngân sách của Greenland nhận trực tiếp từ Copenhagen một khoản trợ cấp rất lớn, ước tính từ 600 đến 700 triệu đô. Với dân số chưa đầy 60.000 người, khoản tiền này chính là nền móng cho toàn bộ hệ thống phúc lợi, bệnh viện, trường học, trợ giá sinh hoạt ở một nơi cái gì cũng đắt đỏ và xa xôi, lương của những người đi làm và các dịch vụ công thiết yếu. Chính dòng tiền này tạo nên mức sống cao và sự ổn định xã hội của Greenland ngày nay. Với một nơi chưa đầy 60.000 dân, kinh tế nhỏ, lạnh quanh năm, gần như mọi thứ đều phải nhập khẩu, mà đã nhập khẩu thì đắt, thì chính khoản tiền này là cái nền móng giữ cho cuộc sống của Greenland lúc nào cũng ổn định. Nó trả lương cho bác sĩ, giáo viên, công chức, nó giúp bệnh viện hoạt động, trường học mở cửa, người dân được mua điện, mua nước, thực phẩm với giá không quá trên trời. Và cũng từ dòng tiền của Đan Mạch, người Greenland mới có mức sống cao và cảm giác an toàn như vậy. Giờ mà hỏi một người Greenland, nếu một buổi sáng thức dậy mà khoản tiền đó biến mất thì như thế nào? Việc đầu tiên xảy ra là thiếu tiền ngay trong ngân sách.
chính quyền của Greenland lúc này sẽ phát hiện ra rằng tiền thu từ thuế trong nước và từ đánh bắt cá không đủ để duy trì những gì họ đang có, vì dân số là quá ít, làm ra của cải vật chất cũng quá ít. Không phải là thiếu một tí mà là thiếu một khoản rất lớn, đủ để làm mọi kế hoạch chi tiêu của họ bị đảo lộn. Khi thiếu tiền thì phải làm gì? Phải cắt phúc lợi, bệnh viện sẽ phải thắt chặt chi tiêu, trường học sẽ thiếu giáo viên, dịch vụ công bắt đầu thu phí nhiều hơn. Cuộc sống vốn đã đắt đỏ ở Greenland sẽ còn đắt hơn nữa. Người dân vốn quen với mô hình phúc lợi ở Bắc Âu, cảm giác rất rõ sự tụt dốc chỉ sau vài năm. Và nếu muốn bù lại khoản tiền đã mất thì họ chỉ có một số cách như thế này. Một là tăng thuế. Nhưng tăng thuế ở một nơi mà dân thì ít, kinh tế thì nhỏ, chi phí sinh hoạt thì cao, lại là quá rủi ro. Người lao động có thể rời đi, doanh nghiệp càng không mặn mà đầu tư. Cách còn lại là đẩy mạnh khai thác tài nguyên để kiếm tiền. Nhưng cách này giống như bán đồ trong nhà chỉ để trả tiền sinh hoạt của mình. Ngày hôm nay không có tiền ăn thì bán cái tủ, ngày hôm mai không có tiền để sinh hoạt thì bán cái tivi. Có tiền trước mắt nhưng rủi ro lâu dài rất lớn. Nhất là khi Greenland không có đủ vốn, không có công nghệ và sức mặc cả để giữ lại phần lợi ích cho mình. Lúc này thì các cường quốc chắc chắn là sẽ nhảy vào để mà sâu xé. Một chuyện nữa ít người để ý, đó là không còn tiền trợ cấp từ Đan Mạch thì Greenland sẽ phải đi vay. Và khi chi nhiều hơn thu, quốc gia nào cũng sẽ phải đi vay như vậy. Với một nền kinh tế nhỏ, vay nợ quốc tế đồng nghĩa với lệ thuộc, áp lực trả nợ và mất dần quyền chủ động. Quy mô dân số của Greenland chỉ tương đương với những khu đô thị lớn của Việt Nam. Bây giờ tưởng tượng là bằng đầy con người trong khu đô thị lớn phải tự chủ hết cả quốc phòng, an ninh, tất cả mọi thứ, lại còn phải đi vay tiền từ những nước khác thì làm sao mà trụ nổi. Trong khi hiện tại họ đang gần như không phải lo chuyện này vì họ đang đứng trong vùng an toàn do Đan Mạch đứng ra và hỗ trợ họ. Nói ngắn gọn và dễ hiểu, không có tiền thì Greenland vẫn sống được nhưng sẽ sống chật vật hơn rất nhiều. Mức sống sẽ giảm, xã hội sẽ căng thẳng hơn, rủi ro sẽ tăng lên. Độc lập khi ấy không phải là câu chuyện tự hào mà là câu chuyện ngày mai ăn gì, uống gì, đi bệnh viện như thế nào, giáo viên dạy dỗ con cái của mình ra làm sao. Nói chung thì tất cả cũng xoay quanh chuyện tiền bạc mà thôi. Bây giờ mà độc lập thì quy mô kinh tế của họ quá nhỏ để gánh một quốc gia đúng nghĩa. Toàn bộ GDP chỉ ở mức vài tỷ đô, nhỏ hơn GDP của một tỉnh trung bình tại Việt Nam. Với quy mô đó, việc duy trì một nhà nước độc lập đầy đủ từ quân đội, ngoại giao, ngân hàng trung ương cho tới kiểm soát không phận và vùng biển sẽ là một gánh nặng cực lớn. Đây là những chi phí cố định, không phụ thuộc vào dân số nhiều hay ít, nhưng lại đè nặng hơn rất nhiều lên các nền kinh tế siêu nhỏ. Nhất là khi lãnh thổ của Greenland rộng lớn như vậy. Giả sử bây giờ mà bảo vệ toàn bộ cái lãnh thổ đó thì cũng rất mệt. Nhiều người thì phản bác lại cho rằng Greenland có thể dựa vào tài nguyên thiên nhiên để mà bù đắp, đào lên mà bán. Đúng là họ có đất hiếm, có uranium và có tiềm năng dầu khí. Nhưng họ hiểu rất rõ tài nguyên không phải là phép màu. Muốn biến tài nguyên thành tiền thì cần vốn, cần công nghệ, cần lực lượng lao động và phải biết đàm phán. Trong vai trò của một quốc gia độc lập nhỏ bé, họ sẽ ở thế yếu khi làm việc với những tập đoàn và cường quốc. Khi đó nguy cơ giàu tài nguyên nhưng nghèo quốc gia, tức là cái lời nguyền tài nguyên là hoàn toàn có thật. Còn bây giờ cứ ở với Đan Mạch, Greenland có một lớp bảo vệ quan trọng về luật pháp, về môi trường, về ngoại giao. Điều này giúp họ khai thác chậm, chọn lọc và có quyền nói không khi điều kiện chưa đủ an toàn. Độc lập quá sớm có thể khiến Greenland phải đánh đổi sự bền vững dài hạn ấy lấy một dòng tiền ngắn hạn. Một yếu tố nữa khiến Greenland cũng không cần thiết phải độc lập, đó là vấn đề chính trị. Họ nằm ở vị trí chiến lược tại Bắc Cực, nơi lợi ích của các cường quốc giao thoa với nhau. Nếu độc lập, gần như chắc chắn họ sẽ trở thành đối tượng tranh giành ảnh hưởng. Khi đó họ buộc phải chọn đứng về bên này hoặc phụ thuộc vào bên kia. Trái lại, khi gắn với Đan Mạch, một thành viên NATO, Greenland được đảm bảo an ninh mà không phải tự mình đứng ra là một quân cờ trong một bàn cờ nào đó. Thế nên, trong tâm thức của người Greenland, trong suy nghĩ của họ thì họ không bị thúc ép phải độc lập. Người dân Greenland vẫn sống trong cảm giác rất thoải mái. Văn hóa bản địa của họ được tôn trọng, ngôn ngữ của họ được bảo tồn, quyền tự trị ngày càng mở rộng. Không có sự đàn áp, không có vết thương lịch sử nào để khiến họ khát khao độc lập cả. Thế nên họ cứ chậm rãi, họ cứ từ từ mà sống. Với Greenland, độc lập lúc này không phải là giải phóng mà là tự gánh mình thêm rủi ro. Và trong một xã hội nhỏ, coi trọng ổn định và chất lượng cuộc sống, một xã hội chưa đầy 6 vạn dân, đó là một cái giá mà họ hoàn toàn có quyền chưa muốn trả. Còn bạn, nếu là người dân Greenland, bạn có muốn độc lập hay không? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới,
Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.